tôi đón lấy yêu thương trên quê mình. Từ miền quê nơi đồng xanh đến thành phố, bao em thơ hát ca vui tươi trong nắng mới. Ôi miền quê hương tôi rõ yêu. Bầu trời đầy nắng, rơi bờ cát trắng. Đôi chân tôi lướt từng trên con sóng. Dòng người dạo phố, ô kìa vui thế. Cho tôi dừng chân lại đây chút thôi. Tôi cũng đang phân vân lắm, mà tôi muốn làm điều gì đó cho quê hương. Hâm à, ở Hà Nội sẽ có nhiều cơ hội cho cậu làm việc hơn.